Chào bạn, mình phát hiện có nhiều khán giả có nêu ra vấn đề về tôn giáo, chủ yếu là những sự khác biệt giữa các tôn giáo và đặc trưng của Phật giáo và Đạo giáo. Mình đoán những vấn đề như vậy là có liên quan đến lịch sử Việt Nam. Theo quan sát của mình, có nhiều người Việt Nam không thích nhà Nguyễn nhiều lắm vì nhà Nguyễn từng có bế quan tỏa cảng làm Việt Nam đánh mất cơ hội học tập từ từng phương Tây sớm hơn. Nhưng có một điều kỳ lạ là sở dĩ nhà Nguyễn bế quan tỏa cảng là vì lo lắng ảnh hưởng của Kitô giáo. Nhưng bây giờ đối với một số người Việt Nam, Kitô giáo có thể đại diện cuộc thực dân phương Tây, đặc biệt là nước Pháp, và nó có xung đột với văn hóa bản xứ, chủ yếu là Phật giáo. Thật ra ở Trung Quốc cũng có một số người có ác cảm với Kitô giáo, nhưng mà mình thấy logic tư duy của họ có một chút lúng túng, tại vì đa số của họ không có tín ngưỡng tôn giáo. Nếu họ có ác cảm với tất cả tôn giáo thì mình có thể thông cảm, nhưng mình không biết tại sao họ chỉ vẹn vẹn có ác cảm với Kitô giáo. Tuy nhiên, nếu mình bắt buộc mình đi thông cảm với họ, mình cũng có thể nhìn thấy tâm trạng ẩn sâu của họ. Đó là phần giáp dân tộc, tại vì Kitô giáo là tôn giáo ngoại lai, cũng có thể đại diện văn minh phương Tây. Cho nên đối với nhiều người Trung Quốc, nếu họ tiếp nhận Kitô giáo thì có nghĩa là họ dừng thua với phương Tây. Tuy nhiên, ý tưởng như vậy rất vớ vẩn. Trong video hồi trước của mình cũng đã có nhắc đến rồi. Văn minh phương Tây mà chúng ta nhìn thấy bây giờ, hình thái của nó là quốc gia dân tộc. Địa vị của chức năng của Kitô giáo, thậm chí có thể nói là bất cứ tôn giáo nào đều đã suy yếu rất nhiều rồi. Đó là vì sao bây giờ có nhiều người Trung Quốc cùng với nhiều người trên thế giới có thể tự xưng mình là không có tôn giáo. Vào ngày xưa, người Trung Quốc ít nhất phải nói mình có niềm tin vào Nho giáo. Cho nên nhiều người Trung Quốc thực sự không muốn dừng thua với phương Tây, thì biện pháp trực tiếp nên là từ chối xây dựng quốc gia dân tộc, hồi phục chế độ hoàng đế như ngày xưa. Đợi một chút, hình như bây giờ họ có khả năng đang tiến hành theo hướng này. Xin lỗi, mình không nên coi thường họ. Tất nhiên mình chỉ là một người YouTuber nói tiếng Việt ngọng thôi. Tất nhiên là không dám khẳng định rằng tâm trạng người Việt có tương tự với người Trung Quốc hay không. Nhưng mà vì có nhiều khán giả có nêu ra vấn đề về tôn giáo, mình đã là một YouTuber thất bại rồi, không thể làm YouTuber phân lờ vấn đề của khán giả nữa. Cho nên trong video hôm nay, xin đề nghị từ sự khác biệt của tôn giáo truyền thống ở Việt Nam bàn luận đến nguy cơ tín ngưỡng của hiện đại. Thưa quý vị, mình tin rằng nhắc đến tôn giáo truyền thống của Việt Nam thì đa số người đều sẽ nghĩ đến tam giáo, đó là Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo. Còn chế độ khoa cử của Việt Nam có một điều độc đáo là trong nhà Lý và nhà Trần không chỉ có xem xét kiến thức về Nho giáo, cũng có xem xét kiến thức về Phật giáo và Đạo giáo. Vì vậy chúng ta biết rằng ít nhất trong nhà Lý và nhà Trần, tam giáo có địa vị bình đẳng với nhau. Nhưng mà đến nhà Lê, vì chịu ảnh hưởng của nhà Minh, đối với triều đình, Nho giáo có địa vị cao hơn Phật giáo và Đạo giáo. Mấy bạn chú ý, chế độ khoa cử của nhà Lê là học theo nhà Minh, cụ thể là lấy chú thích của chú Hy về tớ thơ làm sách giáo khoa. Còn tư tưởng của chú Hy là lý họ Tống Minh, và nó thực ra là một tư tưởng mới xuất hiện sau nhà Tống. Trong giấy học giả có đặc biệt phân biệt lý họ Tống Minh với Nho giáo truyền thống, tại vì lý họ Tống Minh có đặc biệt hấp thu Phật giáo và Đạo giáo và tạo nên một hệ tư tưởng mới. Cho nên trong tiếng Anh nó được gọi là Neo-Confucianism. Lý thuyết của nó thực sự quá phức tạp, nếu không có trải qua sự huấn luyện triết học thì không thể nghe hiểu. Cho nên thay vào đó xin đề mình lấy chức năng riêng biệt của chúng để giải thích. Lấy nhà Tần làm ví dụ, khi đó lý họ Tống Minh chưa xuất hiện, giống với không khí tư tưởng của nhà Lý và nhà Trần. Tam giáo là bình đẳng với nhau. Khi đó người ta học kinh điển Nho giáo, cụ thể là ngũ kinh. Trong đó, kinh thơ siêu tập văn kiện chính trị cho nhà Tần, kinh thi siêu tập bài thơ, kinh lễ ghi chép lễ phép, kinh xuân thu là lịch sử của các chư hầu quốc, kinh dị thực ra là một triết học lịch sử, cụ thể là sử dụng sự chuyển hóa âm và dâng, tức là sự thay đổi của tính tích cực và tính tiêu cực để giải thích lịch sử. Vì vậy chúng ta có thể tóm lại rằng vào ngày xưa một ngày học ngũ kinh là tương tự với vào hôm nay một ngày học lịch sử và các loại khoa học xã hội, đó là kiến thức dân văn. Tuy nhiên bây giờ chúng ta học kiến thức dân văn là vì được xã hội hóa, còn khi đó người ta học kiến thức dân văn là vì muốn quản lý nhà nước. Cho nên Nho giáo là kiến thức chuyên môn dành cho quan liêu hay người thống trị. Khi đó một người ám hiểu Nho giáo sẽ không nhất định thấy Phật giáo và Đạo giáo là mê tín dị đoan. Ví dụ Tần Minh Hoàng từng có chú thích Đạo Đức Kinh.
mình cũng đã có giải thích ý tưởng của Đạo Đức Kinh trong video hồi trước rồi. Trong Đạo Đức Kinh có nhiều khái niệm liên quan đến tri thức luận. Ví dụ câu nói nổi tiếng đó, đạo khả đạo, phi thần đạo. Đó chính là một biểu đạt điển hình của tri thức luận. Có nghĩa là một đạo lý mà có thể tự hoàn toàn biểu đạt hết thì nó sẽ không phải là đạo lý vĩnh viễn, tại vì thế giới sẽ thay đổi. Ngôn ngữ của nhân loại cũng không có khả năng biểu đạt hết đạo lý. Không chỉ là vậy, có nhiều kinh điển đạo giáo là nói về chiêm tinh học và thuật luyện đan. Bây giờ chúng ta thấy chúng là mê tín dị đoan, nhưng đối với người ta khi đó là khoa học của họ. Chỉ là họ không có thiết bị hiện đại để chứng minh giả thuyết của họ thôi. Nói chung, ngày xưa một người học Đạo Đức Kinh thật ra tương tự với một người muốn khám phá bí mật của thế giới vào hôm nay. Tần Minh Hoàng cũng có chú thích Kinh Kim Cương, đó là kinh điển Phật giáo. Trong đó, Tần Minh Hoàng có viết rằng không cố chấp với tôi và người, phúc và tự, quan tâm với quá khứ, bây giờ và tương lai, tất đi những ảo tưởng được tạo ra bởi các giác quan và ý thức. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy, nếu tâm trạng của Tần Minh Hoàng có thể đại diện đại đa số người trí thức khi đó, thì chúng ta có thể tóm lại rằng một người học Phật giáo trong khi đó mới là tương tự với một người có niềm tin vào tôn giáo vào hôm nay, tức là bỏ qua cố chấp mình với những thứ thế tục, làm mình yên tâm trong cuộc sống. Thưa quý vị, cái mà mình muốn biểu đạt là trên bản chất, thật ra một người có thể đồng thời học tập tam giáo mà không có mâu thuẫn. Tại vì đối với cá nhân, Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo đều có chức năng riêng biệt, có thể thỏa mãn nhu cầu đối ứng trong nội tâm của cá nhân. Nho giáo là đối ứng với cảm giác trách nhiệm xã hội, Đạo giáo là đối ứng với sự thắc mắc thế giới, Phật giáo là đối ứng với sự an ủi tâm hồn. Mình tin rằng đa số người đều sẽ đồng ý không khí tư tưởng của nhà Lý và nhà Trần của Việt Nam là tương tự với nhà Tần của Trung Hoa, tức là thấy tam giáo là bình đẳng với nhau. Cho nên hoàng đế của nhà Lý và nhà Trần có thể vừa lại Phật, vừa lại Thiên, vừa lại các loại thần linh. Nhưng mà đến khi Lý Hồ Đồng Minh xuất hiện thì quan hệ bình đẳng này có thay đổi. Trong lý luận của Lý Hồ Đồng Minh, vạn vật trong vũ trụ đều được lý quy phạm. Lý là nguyên tắc thiên liêng của vũ trụ, cũng được thể hiện trên vạn vật. Cái lý này được trình bày trong kinh điển Nho giáo. Nội dung của nó có nhiều cách biểu đạt, ví dụ nhân của nhân ái, sinh của sinh sống, dân của âm dân, thiên của thiên đạo, thần của thần linh. Nói đơn giản là vũ trụ có một lực lượng sáng tạo và nuôi dưỡng vạn vật. Nguyên tắc của lực lượng này chính là lý. Một người học tập Lý Hồ Đồng Minh chính là phải hiểu biết và cảm nhận nguyên tắc vũ trụ này. Có thể nhìn thấy rằng đó thật ra là một kết quả hấp thu Phật giáo và Đạo giáo. Nói rằng ở đằng sau vũ trụ có một nguyên tắc thiên liêng, đó là hấp thu Phật giáo. Phật giáo có phân biệt hiện tượng có hình và bản chất vô hình. Còn nói rằng vũ trụ có một lực lượng sáng tạo vạn vật, đó là hấp thu Đạo giáo. Đạo giáo nói rằng tất cả mọi thứ đều là do Đạo tạo nên. Đạo là nguồn gốc của vạn vật. Các bạn có thể tự phán đoán Lý Hồ Đồng Minh là vớ vẩn hay hợp lý. Đó là không quan trọng trong video của mình. Điều quan trọng là Lý Hồ Đồng Minh có thấy rằng địa vị của Phật giáo và Đạo giáo là thấp hơn. Theo Lý Hồ Đồng Minh, vì nguyên tắc vũ trụ là sáng tạo và nuôi dưỡng vạn vật, nhưng Phật giáo thấy thế giới này là hư ảo, thậm chí những thầy tu không kết hôn và không sinh con, đó là vi phạm thiên đạo. Còn Đạo giáo thì sùng bái nhiều thần linh kỳ lạ. Những đạo sĩ thì ẩn cư trên núi, không muốn làm quan để phục vụ nhà vua và xã hội, cũng là không phù hợp với thiên đạo. Mấy bạn chú ý, người sáng lập Lý Hồ Đồng Minh là Chu Hy, nhưng bản thân Chu Hy có nhiều bạn bè là thầy tu và đạo sĩ, có nghiên cứu Phật giáo và Đạo giáo rất thâm sâu. Tuy ông ấy luôn luôn có phê bình Phật giáo và Đạo giáo, nhưng đó là tương tự với bây giờ có nhiều học giả phê bình với nhau. Họ chỉ là có tranh luận học thuật, không mang mục đích bài xích đối phương. Mỗi người đều có đạo lý của riêng mình, cũng sẽ biện luận với người ta. Nhưng nếu không thể thuyết phục được người ta cũng không sao, đó chỉ là một sự giao lưu tư tưởng thôi. Cho nên khi chúng ta nhìn thấy nhiều tôn giáo trên thế giới này, mỗi tôn giáo đều có giáo lý của riêng mình, ai ai đều không phục đối phương. Nhưng sự tranh cãi về giáo lý là chuyện bình thường, thông thường đó sẽ không biến thành bạo lực. Nhưng nếu liên quan đến tổ chức giáo hội thì sẽ có khác biệt. Sở dĩ Lý Hồ Đồng Minh trở thành ý thức hệ chính thức của Trung Quốc cùng với Việt Nam và Triều Tiên, đó không phải là vì Chu Hy có thuyết phục mỗi người tiếp nhận giáo lý của ông ấy, mà là vì Hoàng đế nhà Minh quy định chủ thị của Chu Hy về tơ thơ là đáp án tiêu chuẩn của khoa cử.
Vì vậy, đối với những sĩ phu có xài nhiều năm học thuộc lòng chủ thị của Chu Hy và cuối cùng đó thi khoa cử làm quan, nếu có một ngày báo cho họ rằng thật ra nho giáo mà các ông học tập cũng là tương tự với các loại giáo lý của các loại tôn giáo, tôi thấy cũng không cao siêu hơn Phật giáo và Đạo giáo, cũng là bình thường mà. Thế những sĩ phu sẽ có tâm trạng như sau: tao có tổ thi qua cử và bây giờ ta làm công chức, mày là thằng nào mà coi thường nho giáo? Nếu mỗi ngày đều giống như mày thì ai sẽ nghe theo công chức, không biết lớn nhỏ. Chúng ta có thể phát hiện rằng khi một ngày yêu cầu một nhóm người phục tùng một giáo lý nào đó, người đó là đang tận dụng quyền lực giải thích giáo lý để kiểm soát người ta. Tất nhiên, nếu ở đằng sau của ông ấy không có một tổ chức để duy trì trật tự thì cũng không có khả năng làm được. Tại sao sau nhà Lê, nho giáo có địa vị cao hơn Phật giáo và Đạo giáo? Tại vì tổ chức ở đằng sau của những sĩ phu là triều đình, họ có quân đội và bảo lợi đầy đủ. Còn tổ chức ở đằng sau Phật giáo và Đạo giáo là chùa Phật và đạo quán, họ không có quân đội. Thưa quý vị, chúng ta có thể nhìn thấy rằng khi quan sát vấn đề tôn giáo có 3 yếu tố đáng suy nghĩ. Một là nhu cầu nội tâm cá nhân, hai là tổ chức ở đằng sau, ba là giáo lý trong kinh điển. Tác dụng mà 3 yếu tố mang lại với một tôn giáo không nhất định đồng đều. Ví dụ ở Trung Quốc, ngay cả sau nhà Minh, Lý Họ Tông Minh là ý thức hệ chính thức, nhưng chỉ có những sĩ phu có học tập giáo lý của nó thôi. Đại đa số người bình dân mà mù chớ, họ thì hiểu lơ mơ về nó. Họ là thiên về có niềm tin vào Đạo giáo hay Phật giáo. Còn về mà nhu cầu nội tâm, Phật giáo là quan trọng hơn Đạo giáo. Tại vì Phật giáo có thể an ủi sự lo lắng và sự trống rỗng của nội tâm, còn Đạo giáo thì ít hiệu quả hơn. Ở đây mình phải đặc biệt nêu ra một điều là cái mà gọi là Đạo giáo thực ra là một hỗn hợp của các loại tín ngưỡng mà không thuộc về单toàn Phật giáo và sĩ phu nho giáo. Cho nên Đạo giáo có thể bao gồm các loại tín ngưỡng địa phương hay các loại tín ngưỡng ngoại lai mà bị bản xứ hóa. Bây giờ chúng ta nhìn thấy Đạo giáo có 3 thần linh tối cao, đó là 3 thiên. Nguyên Thủy Thiên Tông, Nguyên Mẫu là bản cổ, Linh Bảo Thiên Tông, Nguyên Mẫu là ngọn tế, và Đạo Đức Thiên Tông, Nguyên Mẫu là lão tử. Thật ra trước nhà Tần, 3 thần linh này không có liên quan với nhau. Là sau nhà Tần, người ta mô phỏng giáo lý của Phật giáo, cụ thể là 3 thân, Pháp thân, Bảo thân và Ứng thân. Vì vậy, tổng hợp các tín ngưỡng dân gian hay ngoại lai thành một hệ thống tôn giáo thống nhất. Đó là tương tự với Ấn Độ giáo, lấy Brahma, Vishnu và Shiva tổng hợp các loại tín ngưỡng ở Ấn Độ, hay là Việt Nam lấy Hùng Vương tổng hợp thần linh của các làng xã. Nhắc đến giáo lý của Đạo giáo, thật ra chỉ có Đạo Đức Kinh và Trang Tử mới có thể làm tiêu biểu. Tất cả tín ngưỡng mà tự xưng mình là thuộc về Đạo giáo thì đều phải hấp thu văn hóa cấp cao trong 2 kinh điển này để cải tạo tín ngưỡng nguyên bản của mình. Tương tự với tất cả tín ngưỡng mà tự xưng mình là thuộc về Ấn Độ giáo thì đều phải hấp thu văn hóa cấp cao trong Mahabharata và Ramayana để cải tạo tín ngưỡng nguyên bản của mình. Vì vậy, chúng ta có thể nhìn thấy Đạo giáo có 2 tình trạng: Đạo giáo dân gian và Đạo gia của người trí thức. Đạo giáo dân gian thật ra vốn là tín ngưỡng bản xứ hay tín ngưỡng ngoại lai, vẫn giữ một phần bản sắc vốn có, cho nên có vẻ mê tín hay độc lạc. Nhưng ở đằng sau họ thì có một tổ chức là cộng đồng địa phương, cho nên tuy giáo lý không cao siêu lắm, nhưng có sức gắn kết địa phương. Nhu cầu nội tâm ở đằng sau là tình cảm quê nhà. Còn Đạo gia của người trí thức thì là dựa trên Đạo Đức Kinh và Trang Tử. Giáo lý rất cao siêu nhưng không có ảnh hưởng gì với dân gian. Nhu cầu nội tâm ở đằng sau mới thực sự là sự thắc mắc thế giới. Có thể có tổ chức đạo quán hay chỉ có hội thảo tơ等thôi. Tình huống của Việt Nam là tương tự với Trung Quốc, nhưng có một sự khác biệt là Việt Nam chỉ có tiếp nhận tổ chức của Lý Họ Tông Minh, tức là người làm quan phải thông thạo chú thị của Chu Hy về tơ thơ, nhưng họ không có tiếp nhận giáo lý của Chu Hy nhiều lắm. Mình cũng đã có nhắc đến điều đó rồi trong video mà so sánh khí chất của Bắc Việt và Trung Hoa. Mình đã lấy Lê Quý Tông làm ví dụ rồi. Ông ấy chỉ thấy lý là nguyên lý mà có thể giải thích các hiện tượng, mà không thấy lý là nguyên tắc thiên liêng của vũ trụ. Có thể nhìn thấy rằng tâm trạng của sĩ phu Việt Nam và Trung Quốc có một sự khác biệt là đối với sĩ phu Trung Quốc, họ thấy Lý Họ Tông Minh có thể thỏa mãn cảm giác trách nhiệm xã hội cùng với sự thắc mắc thế giới và sự an ủi tâm hồn. Còn đối với sĩ phu Việt Nam thì vẫn tương tự với nhà Tần nhiều hơn. Nhiều nhất chỉ thấy Lý Họ Tông Minh có thể thỏa mãn cảm giác trách nhiệm xã hội và sự thắc mắc thế giới, còn sự an ủi tâm hồn thì không.
cho nên tấm lớp thống trị của truyền thống Việt Nam vẫn rất quý trọng Phật giáo. Phật giáo vẫn có ảnh hưởng rất nhiều với tâm hồn của người Việt Nam. Có lẽ đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy Việt Nam có xuất hiện một số Phật giáo loại hình mới. Tuy nhiên, nếu so sánh với các nước khác, thế lực của Phật giáo ở Việt Nam không phải là rất lớn, cũng không có xuất hiện một xã hội quý tộc mà hợp tác với Phật giáo. Thưa quý vị, Phật giáo là một tôn giáo có rất nhiều tông phái, tại vì mình chỉ muốn giải thích cơ sở xã hội ở đằng sau Phật giáo, cho nên xin để mình tóm lại một cách chung chung. Đầu tiên, Phật giáo là do Phật tổ sáng lập vào 2.500 năm trước ở miền Bắc Ấn Độ. Khi bắt đầu, Phật tổ sáng lập tăng đoàn chỉ là vì muốn để học sinh có một tổ chức có thể chăm sóc nhau trong cuộc sống khi tập trung tu hành. Sau khi Phật tổ niết bàn, trong tăng đoàn có hai nhóm thầy tu, một nhóm là lớn tuổi hơn, họ từng có được Phật tổ đích thân dạy dỗ, họ muốn kiên trì cuộc sống tu hành nghiêm kết như cũ, không muốn xài thời gian đặc biệt đi truyền bá tôn giáo. Họ được gọi là Theravada, có nghĩa là nhóm lớn tuổi. Trong tiếng Trung được gọi là tiểu thợ, vì thấy họ là không muốn từng lượt truyền bá tôn giáo, công lao không lớn, nhưng đó có một chút phiến diện, thuần ngữ tôn trọng hơn nên là thần tòa bộ, có nghĩa là những thầy tu ngồi trên ghế phía trước vì họ là lớn tuổi hơn. Còn có một nhóm khác là ít tuổi hơn, tư tưởng của họ là mở cửa và linh hoạt hơn, họ thấy nên mở rộng tăng đoàn và có thể bỏ qua một số kỷ luật tỉ mỉ, cũng có thể kết nạp một số tín ngưỡng địa phương khi quảng bá tôn giáo. Họ được gọi là Mahayana, có nghĩa là phân tiền lớn, trong tiếng Trung được gọi là đại thợ, vì họ thấy mình có thể giúp đỡ nhiều người hơn. Thật ra đó cũng có một chút phiến diện, thuần ngữ trung lập hơn nên là đại chúng bộ, có nghĩa là những thầy tu muốn gần gũi với quần chúng. Sau khi Phật tổ niết bàn 200 năm, hai nhóm thầy tu này hình thành hai nhóm giáo phái chủ yếu. Thần tòa bộ đi hướng Nam và trở thành Phật giáo chủ yếu ở Sri Lanka trước, sau đó ở Myanmar và Thái Lan, cho nên họ cũng được gọi là Phật giáo Nam truyền. Đại chúng bộ đi hướng Bắc và trở thành Phật giáo chủ yếu ở Trung Á và Đông Á, cho nên họ cũng được gọi là Phật giáo Bắc truyền. Sau đó bắt đầu vào thế kỷ 6, một số thầy tu của Đại chúng bộ ở miền Bắc Ấn Độ hòa nhập với truyền thống cũ xưa của văn minh Ấn Độ, cụ thể là sự tu luyện yoga, sau đó phát triển là mật tông và có ảnh hưởng lớn với khu vực du mục của Trung Quốc, bao gồm Tây Tạng, Mông Cổ và Đông Bắc. Yoga trong tiếng Phạn có nghĩa là hợp nhất, cụ thể là hợp nhất với vũ trụ. Sớm từ thế kỷ 9 trước công nguyên, ở Ấn Độ đã có lưu hành thói quen là tu hành bằng cách làm thiện và sám hối. Tại vì biện pháp tu hành này là liên quan đến sự huấn luyện cơ thể, không thể chỉ đọc sách học tập giáo lý, cho nên cách truyền giáo phải do thầy tu, một đối một đích thân thị phạm và chỉ đạo họ cho. Vì vậy, có vẻ bí mật. Sau khi Đại chúng bộ hấp thu truyền thống yoga, cách truyền giáo của họ cũng có vẻ bí mật, vì vậy được gọi là mật tông. Dù sao, bất cứ tông phái nào, nói chung, Phật giáo có một nhóm thầy tu chuyên môn có thể cung cấp các loại phục vụ công cộng và các loại nghi lễ tôn giáo an ủi tâm hồn từ sinh ra đến qua đời. Ví dụ lễ đặt tên cho con bé, lễ thanh niên, đám cưới và đám tang cũng là giống với Công giáo. Thầy tu Phật giáo không biết chỉ huy quân đội, họ cần những người thống trị có võ lực bảo hộ họ. Vì vậy, tùy theo trình độ bảo hộ có bao nhiêu thì địa vị và tác dụng của Phật giáo ở chỗ đó cũng sẽ có khác biệt. Ở Việt Nam, tuy có nhiều người thống trị có niềm tin vào Phật giáo, nhưng tính hợp pháp của chủ tịch là dựa trên Nho giáo. Người thống trị không nhất định có trách nhiệm bảo hộ Phật giáo. Nhưng ở các nước khác, đặc biệt là Thái Lan và Myanmar, cùng với khu vực du mục của Trung Quốc, cũng bao gồm Nhật Bản, người thống trị không chỉ có trách nhiệm bảo hộ tăng đoàn, cũng phải làm công đức và bố thí chùa Phật. Vì vậy, có phát triển ra một xã hội quý tộc mà liên kết với chùa Phật địa phương. Cụ thể là quý tộc địa phương vì có luôn luôn làm công đức cho chùa Phật. Vì vậy, chùa Phật sẽ giúp đỡ quý tộc giành được trái tim của người dân địa phương. Cho nên chúng ta có thể phát hiện ở những chỗ này đều có xuất hiện gia tộc quý tộc lâu dài và khỏe mạnh ở địa phương. Dù hoàng gia hay triều đại có thay đổi mấy lần rồi, nhưng những quý tộc ở địa phương vẫn luôn luôn tồn tại. Nói đơn giản là Phật giáo có giúp ích cho sự gìn giữ của thế lực địa phương, nhưng không tốt cho sự tập quyền của chính phủ Trung ương. Nho giáo thì ngược lại, tại vì theo giáo lý, nho sĩ có trách nhiệm phục vụ nhà vua. Thưa quý vị, nói đến đây mình đã trình bày xong về địa vị của Phật giáo, Nho giáo và Đạo giáo ở truyền thống Việt Nam. Mình tin rằng ít nhất trước hiện tại, ba tôn giáo hai tơ tầng này
đều có phát huy chức năng riêng biệt ở Việt Nam. Đầu tiên là nho giáo, giáo lý của nó có nuôi dưỡng ý thức trách nhiệm với nhà nước và xã hội, nhưng không thể an ủi tâm hồn của đại đa số người, thậm chí không làm được cho người trí thức. Nhưng sau nhà Lê, tổ chức của nho giáo biến thành mạnh nhất, tại vì ở đằng sau có một đội ngũ quan đại. Thứ hai là Phật giáo, nó có ảnh hưởng sâu sắc nhất cho tâm hồn của người Việt Nam vào ngày xưa. Nhưng sau nhà Lê, sức ảnh hưởng của chùa Phật với chính trị thì rất ít, nhưng tất nhiên là có vai trò quan trọng trong xã hội dân gian. Thứ ba là Đạo giáo, nó không có ảnh hưởng sâu sắc cho tâm hồn của người Việt Nam bằng với Phật giáo và Nho giáo. Nhưng Đạo giáo là tín ngưỡng địa phương được hệ thống hóa, tổ chức ở đằng sau rất đa dạng. Nhưng nói chung, ảnh hưởng xã hội của nó chủ yếu là biểu hiện trên lễ hội của các làng xã. Vai trò quan trọng nhất là gìn giữ sự gắn kết của cộng đồng làng xã. Tuy nhiên, ở Việt Nam vào hôm nay, tổ chức Nho giáo đã bị biến mất rồi. Tại vì bây giờ Việt Nam không có nhà vua, cũng không có sĩ phu, giáo lý của Nho giáo cũng không có ảnh hưởng với chính trị nữa. Tại vì không có ai phải thông thạo ngũ kinh hay tứ thư mới có thể tham gia chính trị. Tổ chức của Phật giáo và Đạo giáo vẫn tồn tại, cho nên mình tin rằng ít hay nhiều, họ đều vẫn có tác dụng cho cuộc sống và tâm hồn của người Việt Nam vào bây giờ. Hơn nữa, bây giờ ở Việt Nam cũng có xuất hiện hai tơ tầng, cụ thể là Kitô giáo và Chủ Nhà Dân Văn. Kitô giáo có tổ chức và thầy tu chuyên môn phục vụ tín đồ, còn Chủ Nhà Dân Văn thì không. Nhưng ngoài tổ chức tôn giáo ra, đại đa số tổ chức của hiện đại đều có thể hiện tinh thần của Chủ Nhà Dân Văn. Đó là sự hạnh phúc của nhân loại là mục đích cuối cùng, và công nghệ nên dựa vào lý tính thay vì thần linh. Thưa quý vị, đôi khi mình có quay phỏng vấn trong Vietcetera, mình có phát hiện hình như khi giới trẻ của Việt Nam có cả vấn đề trong cuộc sống hay về tâm trạng, họ là thiên về tìm giải đáp từ tâm lý họ hay là kiến thức self-help. Nếu quan sát của mình là đúng thì mình muốn nói rằng vào hôm nay, ít nhất đối với giới trẻ Việt Nam, Chủ Nhà Dân Văn có ảnh hưởng sâu sắc nhất với tâm hồn của họ. Nhưng mà đối với mình, Chủ Nhà Dân Văn cũng sẽ giống với Nho giáo ngày xưa. Nhiều nhất chỉ có thể thỏa mãn cảm giác trách nhiệm cuộc đời và sự thắc mắc thế giới, nhưng không thể an ủi tâm hồn. Nhắc đến Chủ Nhà Dân Văn, người ta thì sẽ nghĩ đến hai ví dụ sớm nhất, triết học Hy Lạp La Mã và Nho giáo trong nhà Chu. Nhưng hai tơ tầng này đều từng có trải qua sự sụp đổ sau khi hoàn cảnh sinh thái vốn có của họ bị thay thế. Đối với triết học Hy Lạp La Mã, hoàn cảnh sinh thái vốn có của nó là thành bang. Sau khi Đế quốc La Mã thống nhất các thành bang, thì triết học truyền thống bị hấp thu vào Kitô giáo, tinh thần dân văn cũ bị thay thế. Đối với Nho giáo trong nhà Chu, hoàn cảnh sinh thái vốn có của nó là chư hầu quốc. Sau khi nhà Tần thống nhất các chư hầu quốc, thì lễ phép truyền thống bị hỗn hợp với lý luận của âm dương ngũ hành, tinh thần dân văn cũ cũng bị thay thế. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng Chủ Nhà Dân Văn cổ điển chỉ có thể sống sót trong một cộng đồng nho nhỏ, dù là thành bang hay là chư hầu quốc. Nói chuẩn hơn là một cộng đồng người quen, một cuộc sống tập thể. Mấy bạn chú ý, Chủ Nhà Dân Văn cổ điển là đồng hành với sự sùng bái thần linh của cộng đồng. Mỗi thành bang Hy Lạp La Mã đều có thần bảo hộ. Những quý tộc nhà Chu đều sẽ thấy tổ tiên của họ là thần linh. Họ đều có tin rằng sau khi con người qua đời, linh hồn sẽ đi vào âm phủ hay là biến thành quỷ thần và tiếp tục ảnh hưởng trần gian. Đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy họ đều có cuộc sống thờ cúng phong phú. Điều đó có thể chứng tỏ một điều là tinh thần dân văn phải đồng hành với cuộc sống tôn giáo mới có thể an ủi tâm hồn của người ta. Tại sao? Tại vì Chủ Nhà Dân Văn chỉ có thể giải đáp con người nên sống như thế nào, nhưng không thể loại bỏ nỗi sợ cái chết của con người. Mấy bạn chú ý, điều đáng lo sợ nhất của cái chết không phải là con người sẽ chết, mà là hư vô. Cụ thể là sau bị chết thì chỉ còn hư vô. Thế mỗi ngày đều sẽ bị chết, mỗi thứ đều sẽ chỉ còn hư vô. Thế cuộc sống có ý nghĩa gì? Đó là cái mà làm con người lo sợ nhất. Đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy có một số người sẽ tự sát vì không chịu được nỗi lo sợ hư vô. Vì vậy Chủ Nhà Dân Văn cổ điển phải đồng hành với cuộc sống thờ cúng trong cộng đồng người quen. Tại vì nỗi lo sợ hư vô là sinh ra từ sự cô đơn. Khi người ta được đoàn kết trong cuộc sống tập thể bằng cách thờ cúng cùng nhau, người ta sẽ không cảm thấy cô đơn và cũng sẽ lãng quên nỗi lo sợ hư vô. Và khi cuộc sống tập thể như vậy bị thay đổi, cụ thể là bị thành bang bị Đế quốc thống nhất, cộng đồng người quen sẽ bị xung kích bởi dân số ngoại lai. Sau khi cuộc sống thờ cúng truyền thống bị phá hoại, tinh thần dân văn
cũng không得罪己. Cuối cùng, công nghệ phải tin vào một tôn giáo tính phổ quát để an ủi tâm hồn của mình. Sau đó, trải qua 1.500 năm, chủ nhà nhân văn lại đến với thế giới, đến bây giờ. Thưa quý vị, chủ nhà nhân văn của hiện đại là bắt nguồn từ phong trào phục hưng vào thế kỷ 15 và cải cách Tin lành vào thế kỷ 16. Nhưng chúng ta phải chú ý một điều là hai phong trào này đều không phản đối tôn giáo. Tuy họ có đưa ra khái niệm cơ sở mà tạo nên chủ nhà nhân văn hiện đại. Phong trào phục hưng cho rằng cuộc sống của con người trên trần gian là có giá trị. Sự hạnh phúc của con người rất quan trọng. Con người không nên chỉ sống vì phục vụ cho thần đế, nhưng họ cũng có nhấn mạnh cuộc sống tôn giáo là điều thiết yếu cho nhân loại. Cải cách Tin lành cho rằng cá nhân có thể trực tiếp liên kết với thần đế, không cần giáo hội giúp đỡ. Mỗi người đều có lý tính đọc hiểu kinh thánh, không cần giáo hội độc đoán sự giải thích kinh thánh, nhưng họ tất nhiên có niềm tin vào thần đế. Nhưng mà đến thế kỷ 19, nhà triết học của nước Đức Nietzsche kêu gọi rằng thần đế đã chết, và đa số người đều đồng ý đó là tinh thần nhân văn của hiện đại. Và đó thật ra là logic của phong trào phục hưng và cải cách Tin lành từ suy diễn đến mức cuối cùng. Sự hạnh phúc của con người không chỉ là rất quan trọng mà là quan trọng nhất. Con người không chỉ có lý tính đọc hiểu kinh thánh, cũng có lý tính suy nghĩ nhiều hơn kinh thánh. Vì vậy, thần đế là không thiết yếu nữa. Còn với thần đế đã chết, bốn tư tưởng được đưa ra để giải thích thế giới mà không có thần đế. Một là chủ nghĩa xã hội của Karl Marx. Thế giới là một quá trình của sự đấu tranh giai cấp. Trong tương lai, nhân loại sẽ thực hiện một thế giới cộng sản mà không có sự nghèo khổ và bất bình đẳng. Hai là thuyết tiến hóa của Darwin. Thế giới là một quá trình tiến hóa của các loài sự vật. Tiến hóa có nghĩa là có thể thích ứng với sự thay đổi của hoàn cảnh. Cho nên nhân loại phải luôn luôn thay đổi để thích ứng với hoàn cảnh mới có thể sống sót. Ba là hiện tượng học của Husserl và Heidegger. Thế giới mà nhân loại nhìn thấy là một tập hợp hiện tượng mà do ý thức của con người cấu trúc và tình nhớ trong ý thức của động vật khác. Thế giới sẽ có hình dạng khác biệt. Nếu chúng ta có thể hiểu biết ý thức của chúng ta là cấu trúc hiện tượng thế giới như thế nào, thì chúng ta có thể giải đáp bí mật của thế giới. Vốn là tâm lý học của Freud. Con người là bị hạn chế bởi ham muốn tình dục bẩm sinh. Tính tình của con người là bị tạo nên dựa trên các loại trải nghiệm trong tuổi thơ một cách vô ý thức. Nếu con người có thể làm rõ ý thức ngầm của mình thì có thể hiểu biết bản thân mình. Xin hỏi bạn, theo ý kiến cá nhân của bạn, bốn tư tưởng từ nêu ra ở trên có thể giải đáp ý nghĩa cuộc sống hay không? Có thể loại bỏ nỗi lo sợ hư vô không? Có thể an ủi tâm hồn không? Mình tin rằng đối với một người có mê tín bất cứ tôn giáo nào, tuy trên tuy mắt của người đó đang sử dụng thuốc phiện tinh thần, nhưng có lẽ người đó cảm thấy rất hạnh phúc. Còn những người có chẳng đầy tinh thần nhân văn thì luôn luôn cảm thấy hư vô, luôn luôn muốn tự sát. Đó chính là nguy cơ tinh thần của hiện đại.